Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn có cảm thấy có gì đó không ổn với cống rãnh trong nhà? Đêm khuya, nhóm chủ sở hữu bất ngờ bật lên một tin nhắn. Tiếp theo là một hình ảnh HD. Kết nối giữa đáy ống nước và mặt đất, có một vũng chất lỏng dày màu đỏ sẫm. Trái tim tôi bị nắm chặt. Điện thoại di động trong tay cũng suýt tuột mất. Tôi chợt nhớ đến tin tức gần đây về những tên tội phạm bị truy nã. Nhưng đột nhiên điện thoại di động rung làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Những bạn học thường xuyên giết người hẳn là đều biết. Giết người dễ hơn vứt xác. Làm thế nào gửi cái này vào buổi tối? Sợ chết người. Các người lỗ nào có muốn mở lớn như vậy không? Có lẽ ống nước trong khu phố này bị rỉ sét. Trong khi mọi người đang thảo luận sôi nổi, 501 đã rút lại hình ảnh. 101 gọi anh ta vài tiếng trong nhóm mà không trả lời. Bầu không khí đột nhiên có chút ngừng tụ. Sao không nói chuyện nữa? Người đâu? Nghe nói có một tên tội phạm chạy trốn đến chỗ chúng tôi. Không thể có chuyện gì xảy ra chứ? Nhìn thấy tin này tôi giật mình. Nhanh chóng kiểm tra lại khóa cửa nhà. Nhưng rất nhanh 501 trả lời trong nhóm. Xin lỗi. Tôi không để ý. Là vớ của chồng trong tủ bị rơi. Trong hình dưới đây, đó là một đống tất bị ngâm nước. Trái tim tôi buông lỏng. Nhưng giây tiếp theo, 402 đột nhiên gửi tin nhắn riêng cho tôi. Bạn có cảm thấy mùi nước máy cũng lạ? Tôi thường uống những thùng nước lớn. Nước máy thường dùng để rửa rau và giặt. Thật sự không chú ý kỹ. Nhưng lúc này nhận được tin nhắn như vậy, tôi vào bếp lấy một cốc nước. Sau khi uống một miếng nhỏ, bạn trực tiếp nhổ ra. Mùi đó giống như ai đó nhét một miếng cà sống thối giữa vào miệng tôi. Tôi cố nén buồn nôn trả lời 402. Nước máy không sạch. Lại tìm công ty nước máy dọn dẹp một chút là được rồi. Đây là một tòa nhà cũ nát. Tổng cộng 6 tầng, 1 tầng 2 hộ. Cách âm không tốt, không có thang máy. Tôi chuyển đến đây 2 tháng trước. Ngoại trừ 101 và 402 có thể quen thuộc hơn một chút, những người khác chưa thấy nhiều. Nam sinh 101 nói. Có một tai nạn ở tầng 3. Không cho thuê. Trừ những căn nhà khác không cho thuê, cả tòa nhà cũng chỉ có 8 hộ. Một tuần trước, 402 phát hiện nước máy có mùi hôi. Lúc đó toàn bộ tòa nhà chỉ có 101 và anh ta ở nhà. Tổng cộng 2 người. Tôi gọi công ty cấp nước đến dọn dẹp. Nhưng lần này 402 lại nói cho tôi biết, thực ra mùi lạ đó hoàn toàn không phải là rỉ sét. Có người ở cống nước nuôi hàng chục con cá trê. Ít hơn một nửa có thể chết vì thiếu oxy. Không tin bạn có thể hỏi 101. Tòa nhà của chúng tôi cũng không có camera giám sát, sợ làm các bạn sợ, cho nên tôi không nói. Giọng điệu của cậu ấy không giống như đùa chút nào. Nhớ ra mình vừa mới nhấp một ngụm nước nhỏ, chỉ cảm thấy buồn nôn. Tôi cẩn thận xúc miệng rồi mới trả lời tin nhắn. Vậy chắc là mùi lần trước vẫn chưa tiêu tan hoàn toàn. Vì tôi làm việc ở bệnh viện, biết rõ mùi máu. Lần này tôi lại nếm được mùi vị tương tự trong nước. Sau đó 402 lại gửi tin nhắn trong nhóm mua hàng. Bên trong chỉ có tôi, 402.502 và 101, tổng cộng 4 người. Bạn không nghĩ hình ảnh 501 có vấn đề sao? Ngay cả khi tất rơi ra, nước thấm cũng nên chảy xuống theo ống nước. Nhưng trong ảnh rõ ràng là bắn tung tóe. Loại đường ống này và lỗ trên tủ vốn cũng không hoàn toàn phù hợp. Một phần nước sẽ nhỏ giọt từ khe hở, hình thành dấu vết giống như phun cũng rất bình thường. Có gì phải nghi ngờ. Nhớ lại hình ảnh đã bị 501 rút lại trước đó, hình như đúng như 502 nói. Chắc là 402 lần trước trong tháp nước có một cái bóng tâm lý, sẽ căng thẳng như vậy chứ. Được rồi, vậy bạn xem hình ảnh trong nhóm đi. Bên phải thì đen. Sự mất màu này cũng sẽ không xảy ra tình huống không đồng đều như vậy. Đây rõ ràng là dấu vết của quá trình oxy hóa máu. 501 nói vớ là của chồng cô ấy. Nhưng ở lâu như vậy, có ai trong số các bạn đã gặp chồng cô ấy chưa? Đừng nói. Khi 401 vừa chuyển đến, không phải là nhóm chủ sở hữu của chúng tôi, cũng là bữa tiệc lớn đầu tiên. Lúc đó cũng không nghe 501 nói có chồng. Hơn nữa 502 bạn sống đối diện nhà cô ta. Bạn đã gặp chồng cô ấy chưa? Không đợi 502 trả lời, tôi là người đầu tiên đánh ra một dòng chữ. Tôi thực sự đã nghe thấy tiếng động ở nhà 501. Động tĩnh gì? Hai vợ chồng anh ấy luôn cãi nhau. Tôi và 501 cãi nhau cũng là vì chuyện này. Tôi sống ngay bên dưới 501. Vào ban đêm, hai người cãi nhau không ngừng. Nhưng chất lượng giấc ngủ của tôi rất kém. Lúc đó cũng vì chuyện này mà không vui lắm. Dẫn đến khi xây dựng nhóm mua hàng sau này, tình bạn của tôi đã tránh cô ta. Nhưng rất nhanh sau đó 402 lại gửi tin nhắn riêng cho tôi khi thùng nước bị vậy. Cô ấy vừa đi du lịch rồi.
Người duy nhất trong tòa nhà chưa từng uống nước cá chết là cô ta. Sao lại trùng hợp như vậy? Và tôi chắc chắn, mảnh nước đó chắc chắn là vết máu. Chưa đợi tôi kiểm tra, chủ sở hữu có tin nhắn mới. 402 trong nhóm chủ sở hữu trực tiếp tắc 501. Đôi tất bị mất màu của bạn đâu? Một lúc sau, 501 đã gửi một hình ảnh, một cục màu đen và đỏ, đôi tất thối giữa bị ném xuống đất theo ý muốn. Nhà bạn có hydrogen peroxide không? Nước peroxide khử trùng, loại thuốc gia đình. Tôi đang đoán ý định của cô ấy. 501 lại thành thật trả lời tôi có ở nhà. Tôi đã học được một mẹo nhỏ trên mạng. Vừa vặn thử nước peroxide có thể khôi phục lại màu sắc của vớ. Giúp tôi quay video nhé. Tôi xem những gì nói trên mạng là thật hay giả. Không ngờ là không lâu nữa, 501 thực sự ghi lại một đoạn video ngắn. Góc nhìn được chụp thẳng xuống dưới. Keo lỏng trong suốt đó. Trên tất lập tức xuất hiện bọt trắng dày đặc. Gần như cùng lúc, nhóm mua hàng đến tin tức của 402. Nước peroxide tạo bọt trong máu. Tôi nói đúng. Đó là máu. Chúng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, cho đến khi xác minh, lúc này mới xác định được vết bẩn kia thật sự là rửa. Tôi cảm thấy da đầu tê dại. Vừa rồi 501 không phải nói trong tủ này là tất mất màu sao? Sao bây giờ lại biến thành máu? Trước khi tôi kịp suy nghĩ, trong nhóm chủ sở hữu đột nhiên có thêm một đống tin tức. Người nói chuyện chính là Yên Tĩnh hồi lâu 601. Vừa rồi mới thấy 501 nói cống rãnh có vấn đề. Mấy ngày nay tôi bị ốm. Chồng tôi, anh ấy đặc biệt mua cho tôi mấy cá cỏ bổ sung cơ thể. Có thể là khi tôi chặt cá có máu, vô tình thấm xuống rồi. Để bồi thường, chào mừng mọi người đến thử tay nghề của tôi. Ăn cá kho hài lòng. Bầu không khí trong nhóm bỗng nhiên trở nên thoải mái. Nhưng giây tiếp theo, 101 lại ném một quả bom vào nhóm. 601, có gì đó không ổn với gia đình đó. Một thời gian trước, tôi và 402 lên tầng trên cùng. Khi đi qua 601, cửa nhà cô ấy đang mở. Lúc đó bếp nhà anh ấy vẫn chưa được xây xong. Thời gian ngắn như vậy có thể nấu cơm. Tôi thuận tay ném qua một ảnh chụp màn hình. Theo anh nói, người ta không muốn đặt hàng thì phải chết đói. Tôi không biết gì, nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Kinh ngạc. Tôi vừa nghe thấy cô ta chặt cá ở nhà. Tôi cũng đang muốn mắng anh ta, nhưng bà chủ nhà gọi điện thoại. Trái tim tôi rất nghi ngờ. Muộn thế này rồi, có việc gì gấp tìm tôi không? Anh Ngư, xem bạn có thể liên hệ với 501 không? Cô ấy sống trong nhà tôi. Vốn đã hẹn trả tiền thuê trước 10 giờ. Tôi đã đợi đến gần 11 giờ rồi. Cũng không có tin tức gì, gọi điện thoại cũng không trả lời. Vừa rồi 501 vẫn đang trò chuyện với mọi người trong nhóm chủ sở hữu. Không nên nhìn thấy điện thoại di động. Không sao, tôi sẽ cho cô ấy thêm 2 ngày nữa. Có lẽ bây giờ cô ấy cũng không có tiền để trả tiền thuê nhà. Dù sao một mình cô ấy cũng trách một người đáng thương. Hắn không phải có chồng sao? Bà chủ bên kia điện thoại lên tiếng. Sau đó mới do dự nói cho tôi biết. Các cô không biết sao? Chồng cô ấy đã chết rồi. Khi chuyển đến đây, tôi còn đặc biệt giảm tiền thuê nhà cho. Nếu nói vậy, người chồng 501 đã chết trước khi ông chuyển đến đây. Vậy, tại sao lại nói là chồng nhét tất vào tủ? Và khi bà chủ nhà gọi cho cô ta, chắc là cô ta vẫn đang trả lời tin nhắn trong nhóm. Cầm điện thoại di động, sao không nghe máy? Trừ phi người trả lời tin nhắn không phải là chính cô ta. Tôi đã bị sốc bởi suy nghĩ của mình. Một luồng hơi lạnh bốc lên từ lòng bàn chân, cơ thể cứ run rẩy. Tôi run rẩy gửi tin tức này đến nhóm. Cái 501 này chắc chắn có vấn đề. Thêm vào đó, cô ấy đã rút lại hình ảnh. Các người nói có thể là tên tội phạm bị truy nã ở nhà cô ta không? Đâu có chuyện trùng hợp như vậy. Nếu người ta ngủ và tắt tiếng điện thoại thì sao? Mặc dù lời giải thích 101 có vẻ hợp lý, nhưng hãy nhìn kỹ lịch sử trò chuyện. Thời gian trò chuyện 501 cách nhau 3 phút. Theo lý thuyết, không nên nhìn thấy điện thoại. Các bạn cũng đừng đoán mò nữa. Tôi đi gõ cửa hỏi là được rồi. 502 là một huấn luyện viên thể hình, bình thường rất ấm áp. Thấy anh ấy đi, tôi vội vàng mời anh ấy mở video. Nếu thật sự có vấn đề gì cũng có thể trực tiếp báo cảnh sát. Sớm thôi, tôi thấy qua video 502 gõ cửa phòng 501. Nhưng gõ một lúc rồi không ai mở cửa. Tôi lập tức cảm thấy tình hình không đúng. Tiếng gõ cửa 502 rất lớn. Ngay cả những người sống dưới lầu tôi cũng có thể nghe rõ. Sao 501, nhà bạn không có động tĩnh gì cả? À, muốn tôi nói, 501 cái này của thật có chút kỳ lạ. Gọi cảnh sát đi, tôi sẽ về trước. Nhưng vẫn chưa đợi tôi gọi điện thoại báo cảnh sát, 101 đã gửi một tên tội phạm bị truy nã trong nhóm, báo cáo bị bắt. Đồng thời còn bảo tôi nhanh chóng đi xem nhóm chủ sở hữu. Vừa rồi 501 lên ăn cá, nói tôi làm rất thơm. Lát nữa 501 ăn xong tôi sẽ gửi một chút cho mọi người, thực sự rất thơm. Tốt hơn những gì bên ngoài làm. Nói xong 601 còn chụp ảnh 501 đang ăn cơm.
Nhìn thấy câu trả lời trong nhóm, tôi thở phào nhẹ nhõm. Hóa ra là chúng tôi nghĩ quá nhiều. Một số người trong nhóm cũng xua tan lo lắng. Ngay khi tôi chuẩn bị đi ngủ, nhưng ngoài cửa lại có tiếng gõ cửa dồn dập. Nhìn ra ngoài, chính là 601 lại tặng cá, nhưng tôi không thích ăn. Đã từ chối. Chỉ là tôi cũng không ngờ, không lâu nữa, nhóm liên tục nói về tin tức mới. Sao con cá này khó ăn thế? Mùi tanh. 501 là cái thá gì? Món này có thể nói là ngon. Cô ấy mang đến thì ngửi thấy một mùi lạ. Và đây cũng không phải là cá cỏ. Đây không phải là cá chê sao? Bạn nói anh ta có dùng cá chê trong tháp nước không? Xem tin nhắn, tôi cảm thấy một cơn đau bụng. Cho dù là chồng của 601 đang keo kiệt, cũng không thể nhặt cá chết được. Nhưng giây tiếp theo, tin nhắn gửi đi từ 402 lại khiến tóc tôi mọc ngược. Mọi người đừng ăn nữa. Nếu ăn thì nhanh chóng nôn đi. Tôi vừa ở trong miệng cá chê, tìm thấy mô người. 601 đã giết người. Khoảnh khắc nhìn thấy tin nhắn, trong nhóm lập tức im lặng. Chắc là mọi người đều cảm thấy như tôi, sợ hãi từ trái tim. Vì vậy, 501 bây giờ đã bị giết bởi 601. Chắc là hắn muốn tiêu diệt thi thể để 501 ăn, sau đó lại cho chúng ta ăn cá. Vì vậy, những gì 601 vừa cắt trên lầu không phải là cá. Đột nhiên, một ý nghĩ kinh khủng hơn hiện lên trong đầu tôi. Không đúng, 601 không chỉ giết một người. Cá da trơn không thể nhanh chóng xử lý xác chết. Mô người trong miệng cá, chắc là từ người khác. Lời nói này của bạn hình như thật sự là... Nhưng cô ta đã giết ai? Đúng rồi. Trong thời gian này bạn không có ai nhìn thấy chồng của 601 sao? Ngay lập tức tôi biết tại sao lại có cá chê trong tháp nước. Thực ra ngay từ đầu, 601 đã giết chồng mình. Ngay sau đó tôi gọi điện thoại báo cảnh sát. Sau khi bị bắt, chúng tôi thông qua báo cáo mới biết được sự thật của vấn đề. Hóa ra chồng của 601 ngoại tình, 501 bị 601 phát hiện sau khi tàn nhẫn giết chết phân thây. Sau đó, sau khi 601 xử lý xong thi thể, lại nhắm đến 501 và cũng giết. Có lẽ ngày hôm đó, nước ở gần 501 cổng rãnh chính là 601 khi xử lý chồng rớt xuống. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Câu chuyện này ông tôi kể cho tôi nghe. Trước làng chúng tôi có một vũng nước lớn. Khi trời mưa, nước trong làng chảy về đây. Cho nên trong vũng nước lớn này quanh năm có nước. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Đến mùa hè cũng có người bơi trong đó. Nhưng sau khi một vài người chết đuối liên tiếp, mọi người đều nói hồ nước này là xấu xa. Bên trong có ma nước, không còn ai xuống nữa. Trên bờ phía trên vũng nước, có một lão già độc thân tên là Trương Tam. Nửa đêm nay nóng bức không ngủ được. Thế là Trương Tam liền chuyển ghế nằm, ngồi bên vũng nước. Không lâu sau đã có cảm giác buồn ngủ. Nhưng ngay khi anh ấy đang ngủ, hắn lại nghe thấy có hai người ở bên cạnh hắn. Vừa nói chuyện đã dọa Trương Tam tỉnh ngủ. Nơi này vốn đã tương đối hoang vắng. Thêm vào đó, đây là sau nửa đêm, ở đó còn có người nói chuyện. Chẳng lẽ là trong vũng nước thật sự có ma nước? Cái này Trương Tam cũng là can đảm. Hắn tò mò hai con quỷ nước này đang nói cái gì. Lắng nghe. Đại ca, khi ngày mai đi chợ, có một người bán hàng đi qua đây. Chúng tôi sẽ cố gắng lấy cân của anh ta xuống nước. Khi anh ta đến lấy cân, nhân cơ hội kéo hắn xuống nước. Phải, còn có một người mang nồi sắt lớn. Đến lúc đó cũng đem cái nồi sắt lớn của hắn xuống nước. Khi anh ta đến lấy cũng kéo vào nước. Đến lúc đó hai anh em chúng ta một người thay thế. Có thể đầu thai. Hai con quỷ nước sau khi nói xong liền không nói lời nào nữa. Nhưng là trên bờ hưởng mát Trương Tam đang là sợ ra một thân mồ hôi lạnh. Khi anh ấy về đến nhà, ngày mai sẽ có hai người chết đuối ở đây. Thế nào cũng không ngủ được nữa. Suy nghĩ rất lâu, cho đến khi trời sáng, cuối cùng hắn đã hạ quyết tâm, muốn ra tay cứu hai người này. Quả nhiên, vào sáng hôm sau, có một người bán hàng đi ngang qua. Cái gánh trên vai của anh ấy vô cớ rơi vào vũng nước. Ngay khi người bán hàng muốn xuống nước lấy, Trương Tam vội vàng chạy tới ngăn lại. Đừng xuống đó lấy, nếu không mạng của người sẽ chết. Người bán hàng nghi ngờ hỏi Trương Tam.
Tại sao lại đi lấy mạng tôi? Và không có cái gánh. Hôm nay tôi nhanh thì không thể bán hàng được nữa. Trương Tam thấy người bán hàng tự hỏi. Ông chỉ vào cân trong vũng nước và nói. Bạn đã thấy cân nặng lại nổi trên mặt nước. Hắn nói vậy, người bán hàng cũng phản ứng. Sợ hãi lùi lại 2 bước. Ngay lúc này, gánh nước trong nước liền chìm xuống đáy. Trương Tam nhìn thấy người bán hàng sợ hãi. Sau đó giải thích cho anh ta tối qua tự mình đi mát mẻ. Nghe nói chuyện mà nước. Sau đó cùng hai người bán hàng chờ mang theo một cái nồi sắt lớn. Quả nhiên không có thời gian. Có một người đàn ông mạnh mẽ mang theo nồi sắt lớn đi ngang qua. Giống như người bán hàng vừa rồi. Trên vai vác cái nồi sắt lớn này, vô duyên vô cớ buông tay rơi vào vũng nước. Trương Tam và người bán hàng vội vã đi lên và tiết lộ với người đàn ông mạnh mẽ. Có lời giải thích của Trương Tam và sự đảm bảo của người bán hàng rong. Người đàn ông mạnh mẽ cũng tin rồi. Cảm ơn Trương Tam và người bán hàng rồi mới rời đi. Người bán hàng không có cân, làm ăn cũng không được. Tôi cũng mang gánh nặng về nhà. Trương Tam giống như hai người có tâm trạng tốt. Cũng về nhà rồi. Nhưng đến tối, Trương Tam vừa nằm xuống ngủ, tôi nghe thấy tiếng đập tường. Hơn nữa là hai người vừa đập tường vừa mắng đường. Mắng Trương Tam làm chậm trễ chuyện tốt của bọn họ. Trương Tam biết đây là nước quỷ trả thù hắn. Hắn nằm trong chăn không dám ra ngoài kiểm tra. Cứ như vậy, bức tường phía sau len keng cả đêm. Cho đến khi trời sáng gà chồng gáy, tiếng đập tường mới biến mất. Trương Tam lúc này mới dám ra ngoài kiểm tra. Cho anh ta đến bức tường phía sau nhà, nhìn thấy tường đầy bùn. Hơn nữa hôm qua rơi xuống nước cân và nồi sắt cũng ở dưới chân tường. Sau đó Trương Tam nửa đêm tận hưởng không khí mát mẻ nghe thấy tiếng ma nước lấy thân thay thế. Sau đó cứu hai người. Nó lan rộng ở 3 thị trấn 5 dặm. Mọi người gom tiền để lấp đầy vũng nước. Trương Tam vì cứu người, mọi người đều nói anh ấy là người tốt. Người mai mối cũng chủ động nói cho anh ta một lời hôn sự. Kết hôn với con gái của một gia đình giàu có, từ đó cũng sống tốt. Đêm trăng tròn đừng đi bộ một mình. Cẩn thận những thứ không sạch sẽ theo dõi bạn. Chuyện này xảy ra khi tôi còn học trung học cơ sở. Lúc đó còn ở lại trường, chỉ có thứ Bảy Chủ nhật mới có thể về nhà. Trường học đến làng chúng tôi, nếu đi đường chính sẽ mất 1 tiếng rưỡi. Nhưng nếu đi đường nhỏ chỉ mất nửa tiếng. Nhưng có rất nhiều ngôi mộ cô đơn trên đường đi. Có truyền thuyết rằng nơi đó thường bị ma ám. Nhiều người thích đi bộ trên đường hơn 1 giờ. Cũng không muốn đi đường nhỏ. Hôm nay thứ Bảy tan học rồi, lại có mấy bạn học đang nói con đường này kỳ lạ. Tôi thì là người cài đặt livestream, từ bên cạnh xen vào nói. Một con đường nhỏ. Nhìn nó đã dọa các bạn sợ như thế rồi, đừng nói là ban ngày, cho dù là nửa đêm tôi cũng dám đi. Nhưng họ không tin tôi. Nhị cầu càng khẩn trương nói. Nếu như cậu thật sự dám nửa đêm đi đường nhỏ về nhà, vậy mấy người chúng tôi sẽ tôn cậu làm đại ca. Kể từ đó, tất vào quần lót của cậu, bọn tớ sẽ giặt hết cho cậu. Nếu cậu không dám, vậy thì cậu cho chúng tôi mấy cái quần lót và tất. Tôi vốn là kẻ thích chém gió, nhưng không ngờ bị mấy người bọn họ lại coi trọng và đặt cược với tôi. Còn đánh cược lớn như vậy, tôi không muốn cho họ mấy cái giặt vớ hôi, quần lót bẩn, cho nên cũng cắn răng đồng ý. Chúng tôi không đi sau giờ học, luôn đợi ở ngã tư. Khi trời tối dần, sắc mặt tôi càng ngày càng khó coi. Mấy người bọn họ cũng có chút sợ hãi nói với tôi. Nếu không thì quên đi, đừng có xảy ra chuyện gì nữa. Nếu cậu ấy không nói vậy thì tốt. Khi cậu ấy nói vậy, tôi cũng rất phấn khích. Tôi nhìn mặt trăng lớn trên bầu trời, đánh mặt sưng tấy béo, yên tâm. Con đường này hôm nay tôi quyết định đi rồi. Lát nữa tôi sẽ đến cổng làng chờ các bạn trước. Mấy người các cậu cứ chờ giặt vớ và giặt quần lót cho tớ đi. Nói xong tôi liền kiên trì bước lên con đường nhỏ này. Lúc đầu vẫn ổn, bởi vì biết bọn họ ở phía sau nhìn tôi. Nhưng khi càng đi càng xa, trong lòng tôi cũng sợ hãi. Luôn cảm thấy có một cơn gió ác thổi qua bên cạnh tôi. Hơn nữa phía trước cũng đến rồi, nơi đáng sợ nhất trên con đường này. Rất nhiều ngôi mộ ánh sáng quanh năm không ai quét mộ. Cây trên mộ cao lạ thường.
che hết ánh trăng trên bầu trời. Nhìn thấy ngôi mộ hoang vắng này, trái tim tôi thắt chặt, bắt đầu tăng tốc độ. Tôi muốn nhanh chóng đi qua nơi kinh khủng này. Vừa chạy vừa nói. Công thức bảo vệ cơ thể học được từ ông nội. Cũng may là có may mắn chạy tới. Ngay khi tôi mệt quá không thể ngừng thở, đột nhiên cảm thấy có gì đó đang theo sau tôi. Trong tiềm thức muốn quay đầu nhìn xem, nhưng bỗng nhiên nhớ lại những gì ông nội đã nói trước đây. Hai vai và đỉnh đầu của người đàn ông mỗi người có một ngọn lửa. Miễn là ba đèn này sáng. Khi đi đường đêm, quỷ quái bình thường cũng không dám đến gần. Nhưng nếu quay lại, ngọn lửa trên vai có thể tắt. Cho nên tôi cố gắng kiềm chế sự thôi thúc quay đầu nhìn. Ở tại chỗ cũng không dám động đậy. Sau một lúc, tôi cảm thấy như mình đã đi tiểu. Trong lòng nghĩ đứng ở đây cũng giống nhau. Vì vậy bắt đầu từ từ cọ sát về phía trước. Ngay lúc đó, một điều gì đó khủng khiếp hơn đã xảy ra. Khi tôi tiến thêm một bước, sau lưng tôi cũng có tiếng bước chân giống nhau. Tiếng bước chân phía sau tôi đang nhanh. Tôi chậm lại, tiếng bước chân phía sau tôi chậm lại. Tôi không thể chịu nổi nữa. Trong sợ hãi và tò mò, tôi quay đầu lại. Tôi nhìn thấy một nơi không xa phía sau tôi. Có một gốc cây đen đang đứng. Tên tôi là Kim Nguyên Bảo, bởi vì đánh cược với bạn học. Nửa đêm đi đường nghĩa địa về nhà. Không ngờ khi đi được nửa đường, thật sự gặp được chuyện vui vẻ. Sau mỗi bước tôi đi, sẽ có cùng một tiếng bước chân. Tiếng bước chân phía sau tôi đang nhanh. Tôi chậm lại, tiếng bước chân phía sau tôi chậm lại. Tôi nhìn lại trong sợ hãi. Tôi thấy một gốc cây đen từ đứng sau lưng tôi, đột nhiên làm tôi toát mồ hôi lạnh. Đũng quần không vừa thì ẩm ướt. Sợ đến nỗi tôi quay đầu lại và chạy như điên. Đứng dậy vừa chạy vừa khóc vừa nhìn lại. Quả nhiên quái vật liền theo sát sau lưng ta. Cho dù tôi chạy nhanh thế nào, nó luôn dán chặt sau lưng tôi. Cứ như vậy, tôi đã chạy hàng dặm liền một lúc. Cuối cùng cũng chạy vào làng. Đến trước cửa nhà, tôi liều mạng đập cửa lớn. Hét lên ông nội. Ông nội, mở cửa ra, con bị dính đồ bẩn. Cánh cổng mở ra. Ông nội từ bên trong đi ra. Sau khi nhìn thấy ông nội tôi lập tức cảm thấy bình yên hơn rất nhiều. Ngay sau khi tôi chỉ, khi tôi muốn nói có gốc cây đen đuổi theo tôi. Người đã theo sát tôi biến mất rồi. Ông nội thấy tôi đổ mồ hôi và hoảng sợ. Vừa kéo tôi vào trong nhà vừa quan tâm hỏi tôi. Tại sao Nguyên Bảo lại chạy về vào nửa đêm? Còn nữa, con bị sao vậy? Sau khi vào nhà, tôi đem sự việc mình tự đi bộ về đêm. Nửa đường nghe thấy tiếng bước chân phía sau. Sau đó nhìn thấy cái gốc cây đen. Nói với ông nội. Không ngờ ông nội sau khi nghe xong không chỉ không có an ủi tôi, ngược lại sắc mặt khó coi giận dữ mắng tôi nói. Ông đã nói với con bao nhiêu lần rồi, nửa đêm đừng đi đường đêm. Đừng đi con đường đó. Sao con không nghe? Thứ quần lấy bạn là cây ma. Nó mọc trên mộ, hấp thụ tinh chất của xác chết, lại bị nhật tinh nguyệt hoa tu luyện thành tinh. Chuyên chặn người đi đường đêm. Dễ ở phía sau người hút tinh khí của người. Một khi con người mất đi tinh khí, nhất định không sống được 3 ngày. Tôi nghe xong lời ông nội rồi, đột nhiên một cái mông ngồi trên mặt đất. Cảm thấy bất lực. Ngay cả việc thở cũng rất chật vật. Tôi vội vàng khóc hỏi ông nội đến. Vậy có phải con cũng không sống được 3 ngày nữa không? Ông nội sắc mặt khó coi nói. Hiện tại chỉ có thể là đi tìm bản thể của cây quỷ này. Trong khi hắn chưa tiêu hóa hết tính chất của con. Chặt cây đi, lấy lại tính chất của con. Ta vừa nghe còn có cơ hội cứu mạng. Trên người cũng dùng chút sức lực. Ông nội nói xong, trả lại qua, lấy cái túi mà tôi không bao giờ được chạm vào. Đưa tôi đi và ra khỏi cửa. Nhưng chặt cây là một công việc khó khăn. Chúng ta một già một trẻ có thể không làm được. Cho nên lại gọi mấy người chú hàng xóm. Khi họ nghe ông tôi phải đi diệt trừ quỷ cây trên đường nhỏ, vì dân trừ hại, tất cả đều sẵn sàng giúp đỡ. Cầm đồ dùng trong nhà, đi với chúng tôi. Đại hùng mạnh liền giết đến mộ của con tiểu quỷ. Tôi đi đường đêm bị cây má hút đi tinh khí. Ông nội dẫn người đến giúp ta báo thù. Nhóm chúng tôi vừa đến nghĩa địa.
tôi cảm thấy một làn sóng âm khí, làm cả người tôi run rẩy. Hơn nữa cây ở đây đặc biệt nhiều. Nếu cây ma không gây hại cho con người, chúng ta cũng rất khó tìm được bản thể của hắn. Ông nội từ trong túi đeo trên lưng lấy ra một cái hồ bơi tìm rồng, sau đó nói với Tô Nguyên Bảo, cho một giọt máu của con lên đầu rồng. Lời nói của ông nội làm tôi giật mình. Tôi ủy khuất hỏi vì cái gì muốn máu của con anh. Ông ơi, vì cây ma đã hấp thụ tinh chất của người, sẽ có một lực hút không thể giải thích được với con, cho nên dùng máu của con có thể tìm được hắn. Nghe ông nội nói vậy, tôi cắn đứt ngón tay mình, nhỏ một giọt lên đầu rồng răng rồng. Cái này tìm long trì sau khi hấp thụ máu của ta, di chuyển kỳ lạ, như thể đang hướng dẫn chúng ta. Dưới sự hướng dẫn của hồ bơi tìm rồng, mỗi khoảnh khắc đến trước một cái cây. Khi chúng ta chưa kịp phản ứng, ông nội nhanh chóng lấy ra mấy cái đinh lớn, một đường màu đỏ, cắm đinh quanh cây ma. Sau đó dùng dây đỏ để kết nối đinh lại. Chính xác là bẫy cây ma ở giữa. Một loạt động tác nhanh đến cực điểm. Chớp mắt là xong rồi. Gây sốc cho tất cả chúng tôi, khiến chúng tôi choáng váng. Còn có là sau khi ông nội sắp xếp xong trận pháp, cái cây bị hắn vây quanh ở giữa, bất ngờ cử động không yên. Ông nội chỉ vào cây ma, tôi dám hút tinh chất của cháu trai ta. Hôm nay phải diệt bản thể của ngươi. Chặt nó cho ta. Theo lệnh của ông nội, mấy ông chú bên cạnh tôi đều nhặt được mấy dụng cụ lao động. Đối với cây cổ thụ này là một trận chém bừa bãi, nhưng cái rìu đã đâm vào cây, nó phát ra âm thanh và chạm kìm lại. Mấy người chú đều đổ mồ hôi đầu, cũng không gây ra bất kỳ thiệt hại nào cho quỷ cây. Trong lúc nhất thời đều quay đầu nhìn về phía ông nội. Bất đắc dĩ, ông nội lại lấy ra mấy tờ giấy vàng từ trong túi, cắn đứt ngón tay của ông. Sau khi vẽ xong, ông nội tỏ ra có chút yếu đuối. Mấy người dán phúc lọc vào rìu, lại đi chặt thử xem. Một người chú tiếp nhận linh phù, cũng không nhiều, dán lên xương theo lời ông nội nói. Quả nhiên, điều này có thể gây hại cho quỷ cây. Nhưng mỗi lần cắt một bảng, trong số đuôi phát ra một âm thanh tương tự như tiếng hét. Nghe thật đáng sợ. Sau nửa ngày, cây ma hại người này rơi xuống đất. Ông nội lại lấy ra một sợi dây đỏ, một đầu bị trói vào cây ma, đầu còn lại bị trói vào người tôi. Sau đó lại để các chú đốt lửa lên, bắt đầu đốt bản chất của cây ma này. Khi cây ma cháy, tôi cảm thấy có một năng lực đang đi theo đường màu đỏ, tiếp tục đổ vào cơ thể tôi, làm cho toàn bộ trạng thái của tôi tốt hơn rất nhiều. Tôi biết đó là những gì ông nội nói. Tinh khí bị cây ma hút đi rồi, bây giờ cuối cùng đã đổi về lại rồi. Tôi cũng không cần phải chết trong 3 ngày nữa.